đâu, mẹ đâu? Đây. Đâu đâu? Ba đó. À, ba đâu? Đây. Mẹ đâu? Đó. À, cô bô đâu? Đây. Cô đây. Hello, xin chào các cô Pi, xin chào các em đáng yêu của chị. Như trên video thì cả nhà cũng biết rồi, đây chính là phần 2 của video du lịch Hàn Quốc. Đó chính là một chuyến đi nho nhỏ của cả gia đình cô Po. Nếu bạn nào chưa xem phần 1 thì hãy nhấn đường link và xem nhé. Lý do tại sao nợ video đến tận bây giờ mới trả thì không có phải là chị lười đâu, mà tại bởi vì đa số các bạn comment là thích xem chị làm slime, review slime nhiều hơn. Nhưng mà đa số các copy nhà mình thì lại thích đi theo chân gia đình cô Po đến nhiều nơi đẹp nữa. Nên là để hôm nay chiều lòng các copy thì chị sẽ lại bật mí về những cái chuyến đi của chị. Nếu cả nhà muốn xem nữa thì hãy tiếp tục ủng hộ chị bằng cách nhấn like, share, comment và subscribe để chị có thêm nhiều động lực hơn nữa kể về những chuyến đi của chị nhé. Nào bây giờ thì cùng theo chân cô Po đến cung điện Gyeongbok thôi. Đây là cung điện Gyeongbok hay còn gọi là Gyeongbok cung, và tiếng Việt mình dịch ra là cung Cảnh Phúc. Đây là một hoàng cung nằm ở phía bắc Seoul, Hàn Quốc và được xây dựng lần đầu tiên vào năm 1395. Nhưng mà đây không phải là cái cung hồi xưa mà các vị vua chúa ở đâu, vì vào trong lúc mà chiến tranh á, quân đội Nhật Bản vào thì đã phá tan hoang hết rồi và họ đã phục dựng lại vào năm 2005. Bây giờ cái cung mà chúng ta đang nhìn thấy trên màn hình là đã được phục dựng lại rồi. Tuy nhiên thì nó vẫn rất là đẹp luôn. Không biết có bạn nào mê xem phim Hoàng cung của Hàn Quốc không? Các cái bộ phim cổ trang đó thì đa số là đều được quay ở trong đây. Thì đa số mọi người vào Hoàng cung sẽ thường hay chụp hình và sẽ thuê hanbok để mặc. Nhưng mà hôm đó cái đoàn của chị không biết tại sao mà hướng dẫn viên lại không có cho thuê hanbok, cho nên là mọi người được dẫn tới thăm một cái viện bảo tàng nằm ngay bên trong của Hoàng cung luôn để tham quan. Gia đình cô Po thì không có hứng thú với viện bảo tàng bởi vì bé cô Po thấy cái đó rất là chán và chắc chắn là cô Po sẽ la lên rồi khóc inh ỏi hết, nên gia đình cô Po di chuyển đến một cái bảo tàng khác. Đây là một bảo tàng đồ chơi mới, kiểu như là áp dụng những cái công nghệ mới dành cho con nít, nên là cô Po cực kỳ thích luôn. Ra đây bố. Gia đình cô Po đi chơi trong bảo tàng 20 phút mà đi ra thì mọi người vẫn chưa tham quan xong, nên là cả nhà quyết định ngồi uống cà phê. Sau đó cả đoàn được di chuyển đến Neverland, là một khu vui chơi phức hợp, trò chơi cảm giác mạnh rồi đủ thứ hết trơn. Nó giống như là Disneyland ở Hồng Kông hay là các nước khác vậy đó. Có bạn nào đã được đi đến Disneyland chơi chưa? Comment lên bên dưới cho chị biết với nha. Chị thật sự rất là gato luôn. Thật sự chị chưa có cơ hội để đi đến Disneyland ở bất cứ đâu hết. Khi nào có điều kiện thì chắc là chị phải đi thử một lần cho biết mới được. Thì buổi tối hôm đó ba cô Po với cô Po thì mệt quá ngủ ở phòng khách sạn rồi. Còn mẹ cô Po với các chị trong đoàn thì quyết định là phải đi kiếm mấy cái lều lụp xụp á để ăn tteokbokki rồi này nọ lọ trai. Thì tất cả mọi người di chuyển đến một cái khu sầm uất dành riêng cho sinh viên. Ố là la, chị Bu với lại anh Khôi đi chơi chắc chắn là sẽ không quên các copy ở nhà đâu. Không bao giờ quên nhiệm vụ làm slime của mình. Thì quyết định là lấy đồ nghề ra và làm. Cả nhà có biết tại sao lấy từ trong giỏ ra không? Thật ra tính là đem đi đến cung điện Gyeongbok á để làm. Sau đó là sẽ có một cái video làm thử thách trong cung điện đồ dạng vậy. Nhưng mà cái lịch trình nó dày đặc rồi, hướng dẫn viên người ta cũng không có cho mình dừng lại bất cứ việc gì, làm việc riêng đồ hết. Thế là đành phải đem về nhà. Đến khi lôi ra thì cái muỗng quấy đã bị đứt rồi. Kỳ này đi chơi thì chị chỉ có đem theo một chai keo trong thôi. Biết gì sao không? Tính làm slime trong kiểu đưa lên trước các cái cảnh đẹp đẹp á, xong mình chụp thấy nó trong suốt đồ này nọ đó. Mới quên mất tiêu là keo trong làm chung với activator đôi khi là mình không có canh trước thì rất là dễ bị cứng. Bà nói y chang luôn, cứng rồi nè, cứng quá rồi cứng luôn. Cuối cùng đành chữa bằng cách là kiếm lotion có sẵn ở trong khách sạn để chữa thử coi có ok hay không. May mắn là cũng có thể dẻo ra được một chút.
Và đây xin mời cả nhà chiêm ngưỡng bạn slime của chị. Đây là một bạn slime keo trong pha chung với lại lotion nên rất là dẻo và cực kỳ clicky luôn. Cái chất này hình như được gọi là gummy đúng không nè? Sau khi ngủ một giấc dài thì chúng ta sẽ tiếp tục cuộc hành trình trên đường phố Seoul nhé. Chuẩn bị sẵn sàng. Đây là lớp học làm kim chi của cả đoàn. Thì chỉ có ba cô với cô tham gia lớp học làm kim chi này thôi. Còn mẹ cô sẽ là người quay phim lại. Cho nên nếu cả nhà muốn tham gia thì cùng tham gia với cả gia đình cô làm những cái bạn kim chi thật là ngon ha. Cải thảo của gia đình mình đâu ạ? Đặt phần gốc xuống, đặt từng lá xuống một và bây giờ mình sẽ thoa gia vị. Cô làm gì có đâu mà tha. Kìa cô thoa chung với ba kìa. Để mẹ đeo cho con. Con đứng yên. Rằng một năm người dân Hàn Quốc họ sẽ muối kim chi một lần vào tháng 12 và mỗi lần muối như vậy thì 200 đến 300 Baht. Thì gia đình mình có thể xé một phần nhỏ và mình thưởng thức gia đình mình. Đó. Mình ăn được luôn đó. Bây giờ mình có thể xé ra một phần nhỏ và mình thưởng thức. Ngon lắm, gia đình mình ngon không ạ? Vâng, đúng rồi, chưa thì người Hàn Quốc họ thích như vậy. Dạ mình tháo găng tay bỏ đây cho em. Bên trong khu vực làm kim chi thì có một cái khu vực để người ta có thể mặc hanbok, hóa trang và chụp hình chung với lại các tiểu cảnh, giống như để dành cho khách du lịch tới rồi những cái hoạt động họ tổ chức á. Thì mẹ cô cũng xúm xính mặc hanbok thử xem sao. Tuy nhiên là cô thấy mẹ lạ quá cho nên là khóc lóc và đòi mẹ phải thay đồ ra, không có cho mẹ mặc nữa. Và coi như là khóc từ lúc đó trở đi luôn đó cả nhà. Đi. Kìa chạy lên chụp hình cái đi. Không chịu. Đi qua mẹ đi. May mà còn có cái khu vực trang trí gọi là nó trưng bày những chú gấu bông mà xuất hiện trong phim Hoàng Cung đồ này nọ đó, làm theo những cái động tác với lại những cái hoạt động của người dân ngày xưa. Thế là cô mới chịu nguôi á, mới đỡ khóc á. Tiếp theo cả đoàn được dẫn tới Namsan Tower, tức là tháp Namsan, và nằm ở trên núi Namsan luôn. Và khác với lại các cái nơi khác thì cái nơi cao nhất này chính là ở trung tâm Seoul, Hàn Quốc, và được đánh dấu là điểm cao nhất ở Seoul. Và dĩ nhiên rồi, cao nhất cho nên là ở trên núi. Núi cao tiên, núi cao vời vời, núi như ở trên bầu trời. Xa lắm cả nhà, leo lên rất là mệt luôn. Leo mãi rồi mới thấy được cái tháp ở đây nè. Cả nhà cùng leo mà cả nhà cùng thở luôn. Mà cả nhà biết không, vừa mới leo lên đến nơi thì em cô lăn ra ngủ luôn. Trong khi đi lên tháp truyền hình Namsan là ta nói cả nhà biết rồi đó, trong mấy cái phim Hàn Quốc đó là người ta lên trên đó xong rồi người ta mua một cái móc khóa, người ta ghi tên vô xong rồi hai người yêu nhau quăng cái chìa khóa đi. Đó, giống như vậy đó. Nhưng mà giờ ngủ mất tiêu rồi đâu còn làm gì được nữa đâu. Thôi thì mẹ cô đành phải lên và làm thay cho cả hai ba con vậy. Ở ngay phía dưới chân tháp thì có một cái gọi là cái cửa hàng tiện ích và bán rất là nhiều loại, cả khóa cả chìa, cả nhà cứ chọn thoải mái ở đây. Sau đó người ta còn có làm bên trong có cây bút sẵn luôn, mình ghi vô, sau đó là tiến lên trên lầu đến cái khu để móc khóa. Thật sự là bất ngờ luôn cả nhà thấy được cái độ khủng khiếp của số lượng móc khóa và chìa khóa ở trên đây không? Gọi là bạt ngàn. Hình như ở Cầu Rồng á, ở Đà Nẵng cũng đã bắt đầu có cái này rồi. Mà chị cũng không biết được có bao nhiêu cái móc khóa ở đây luôn. Người ta còn móc cả cái ốp điện thoại ở lại nữa. Ta nói chắc là nặng lắm đây.
Sau khi đã gửi lời chúc đến toàn bộ gia đình cô Bi đáng yêu của chị thì bye bye tháp truyền hình Nam Sang nha. Bây giờ cả nhà sẽ đi xuống núi và chuẩn bị kết thúc chuyến du lịch Hàn Quốc của mình ở đây rồi. Cả nhà đã trở về thành phố Hồ Chí Minh cách đây chắc cũng khoảng được 1 tháng rồi mới làm vlog. Xin lỗi cả nhà bởi vì sự chậm trễ này. Nếu cả nhà vẫn còn thích xem chị kể chuyện đi du lịch và những cái điều vui vui hay thú vị ở trên chặng đường du lịch đó thì cả nhà hãy để lại comment ở bên dưới cho chị biết nha. Còn bây giờ thì bye bye và hẹn gặp lại nha.